Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Giai đoạn Mainnet mở sắp diễn ra, chắc chắn bạn nào cũng đặt ra câu hỏi giá Pi sẽ bao nhiêu. Để trả lời cho câu hỏi này, hôm nay mình sẽ chia sẻ một bài viết của Pi-Network-Market.net. Nhưng đầu tiên xin tất cả các bạn một lượt đăng ký kênh. Bây giờ chúng ta đến với bài viết giá Pi-Network sẽ bắt đầu từ 1.000 đô la Mỹ. Thứ nhất, sự phổ biến của Pi-Network. Pi-Network đã có mặt trên thị trường được 3 năm. Trong 3 năm, nó đã cho thấy sức sống vô hạn của nó. Số lượng người dùng tham gia vào dự án Pi đã vượt quá 100 triệu người và số điện thoại nào đang hoạt động tích cực đã vượt quá 33 triệu người, liên quan đến 233 quốc gia và khu vực. Điều này là duy nhất trong số nhiều dự án blockchain hiện tại. Pi Network phổ biến như vậy vì nó đã thay đổi quỹ đạo phát triển của hòa bình kỹ thuật số trong quá khứ và tạo ra một con đường phát triển độc đáo của hòa bình kỹ thuật số. Tính năng chính của nó là thay đổi việc khai thác từ máy khai thác sang khai thác trên điện thoại di động, không cần đầu tư, không tiêu thụ năng lượng và không đầu cơ. Người tham gia chỉ cần nhấp tia chớp mỗi ngày để hoàn thành khai thác. Điều quan trọng nhất là Pi Network có giao thức Internet phi tập trung riêng, 1.200 dòng mã nguồn mở và 400.000 máy tính để xây dựng các nốt. Mỗi nốt có một sổ cái để cùng hạch toán và duy trì mạng. Do đó, thông lượng truyền và xử lý dữ liệu mạng là hạng nhất. Tin tặc không thể đột nhập vào một nốt nhất định để lấy dữ liệu và việc lấy một chuỗi mã bị cắt xén cũng vô ích. Với đặc điểm của phân quyền, mọi người vì mình và mọi người vì mọi người. Không ai có thể tắt toàn bộ hệ thống mạng và không lực lượng nào có thể làm được điều đó. Đóng mạng lưới, blockchain tồn tại trong một ngày, con người tồn tại trong một ngày và Pi tồn tại trong một ngày. 2. Vì sao giá Pi Network sẽ tăng lên theo thời gian? Đối với những người bình thường, chúng ta sẽ có nhiều nền tảng mua sắm và kinh doanh như Alibaba, Amazon nổi tiếng trên chuỗi bánh sớm, và Pi sẽ được sử dụng để thanh toán. Vì số lượng Pi có hạn, khi dự án sinh thái mạng lưới Pi Network tiếp tục tăng lên, nhu cầu về số Pi sẽ tăng lên. Tình trạng mất cân bằng cung cầu này chắc chắn sẽ khiến giá Pi tiếp tục tăng. Tất nhiên số Pi hiện tại không có giá trị. Tất cả các bạn đang nghĩ rằng một Pi không thể bắt đầu từ 314 đô la Mỹ hoặc 1.000 đô la Mỹ bởi vì Pi mới chỉ bắt đầu. Và theo các tiêu chuẩn tiền điện tử chung, bạn cảm thấy rằng Pi phải bắt đầu từ một cái GA nào đó như 0,001 đô la Mỹ hoặc 1 đô la Mỹ rồi sau đó mới tiến tới một giá trị cao hơn. Nhưng các bạn phải biết rằng Pi là một loại tiền điện tử có khái niệm hoàn toàn khác so với bất kỳ dự án tiền điện tử nào bạn đã từng tham gia. Nhóm cốt lõi đã đảo lộn quan điểm của mọi người bằng blockchain Pi Network và tác động quan trọng của nó đối với hệ sinh thái thì Pi chính là thị trường. Thị trường Pi trong hệ sinh thái là nơi thể hiện sức mạnh của Pi chứ không phải các sàn giao dịch tiền điện tử như những người khác từng tin tưởng sử dụng trong quá khứ. Trong thế giới tiền điện tử, nếu một loại tiền điện tử không được niêm yết trên thị trường trao đổi, mọi người sẽ không tin tưởng đồng tiền đó. Nhưng nếu bất kỳ loại tiền điện tử nào được liệt kê trên các sàn giao dịch tiền điện tử, mọi người sẽ đổ xô mua số lượng lớn và lưu trữ để có thể kiếm lợi nhuận ngay cả khi giá chỉ có biến động nhẹ. Nhưng Pi là một loại tiền điện tử độc lập đã chứng minh bản chất thực sự của tiền điện tử. 3. Giá Pi Network sẽ bắt đầu từ 1.000 đô la Mỹ trở lên. Và để duy trì tính năng động của mức giá này, nhóm cốt lõi cho biết tất cả 33 triệu người tiên phong phải trải qua quy trình KYC và chuyển sang mạng chính trước khi chuyển ra thị trường hàng loạt. Mục đích là để: thứ nhất, tạo lưu lượng truy cập. Thứ hai, duy trì giá cả và thúc đẩy sự năng động. Thứ ba, đảm nhận vị trí trong hệ sinh thái Pi. Cho dù có ai tin hay không, giá Pi Network đã được cố định ở mức 1.000 đô la Mỹ và đã chạy trên mã code để làm giá cơ sở. Nếu tất cả 33 triệu người dùng vượt qua KYC và được chuyển đến mạng chính thì hầu hết sẽ chỉ được trải nghiệm sự chuyển động tăng tiến của giá mà không thể làm gì với phần lớn số Pi của mình, vì đa số đều khóa Pi ở mức 90%, 100%. 4. Giá Pi Network sẽ tiếp tục tăng cao trong tương lai. Hiện tại, nhóm nòng cốt của Pi đang nhắm mục tiêu 1 tỷ người dùng trước khi mạng chính mở sẽ bắt đầu hoạt động. Sẽ mất 1 năm đến 2 hoặc 3 năm và tại thời điểm đó giá Pi sẽ tiếp tục tăng, nếu không muốn nói là gần 10.000 đô la Mỹ trở lên. Vào thời điểm đó, cả thế giới sẽ chỉ nghe về cách mọi người có thể mua rất nhiều tài sản bằng Pi nhưng họ sẽ không có quyền truy cập vào Pi. Vì Pi không được phép tham gia sàn giao dịch trong một thời gian dài. Bất kỳ ai quan tâm đến việc sở hữu Pi, trước hết phải tải xuống ứng dụng và khai thác trong vòng 1 tháng mới nghĩ đến việc vượt qua KYC. Sau đó nghĩ cách mua Pi từ những người tiên phong đã được xác minh. Pi Network sẽ có giá trị rất cao và không thể lấy bất kỳ dự án nào khác ra so sánh được chỉ bằng khái niệm thị trường. Chúng ta không cần các sàn giao dịch, hãy tin vào giá trị số Pi của chúng ta. Vì chúng ta biết chính xác nơi chi tiêu số Pi của mình là hệ sinh thái. Chúng ta không đi ra đường để cầu xin mọi người chấp nhận Pi.
Hệ sinh thái là nơi chúng ta chỉ cần bước vào và thanh toán. 5. Điều gì sẽ xác định giá của Pi Network? Hiện nay có hơn 10.000 loại tiền điện tử trên thế giới và giá ban đầu của chúng tất cả đều phụ thuộc vào thị trường hoặc lượng cung và cầu. Nhưng giá ban đầu của Pi không phụ thuộc vào cung và cầu. Nói đúng hơn là phụ thuộc vào sự đồng thuận hay nhất trí của cộng đồng Pi Network. Đây là lý do tất cả các loại tiền điện tử, ngoại trừ Pi, tung ra các đồng tiền của họ bắt đầu trước khi họ xây dựng cộng đồng của mình. Trong trường hợp của Pi, một cộng đồng lớn lần đầu tiên được xây dựng trước khi đồng tiền Pi được tung ra. Nếu bạn đúc hàng tỷ đồng tiền nhưng bạn không có cộng đồng để mua hoặc sử dụng thì số tiền của bạn sẽ không có giá trị. Vì vậy bạn cần tạo ra sự cường liệu thông qua các quảng cáo để thu hút mọi người mua xu của bạn. Một phần quan trọng trong chiến lược của bạn là cung cấp đồng xu của bạn ở mức giá rất thấp. Đây được gọi là cung cấp tiền xu ban đầu hoặc ICO. Tất cả các loại tiền điện tử đều bắt đầu với một ICO với giá trị gần như bằng không hoặc rất thấp. Và trong khi nhu cầu tăng lên, giá của chúng cũng tăng lên vì số tiền này được cố tình giới hạn. Do đó, đúng là đối với tất cả các loại tiền điện tử này chính thị trường quyết định giá ban đầu. Nhưng khi nói đến Pi lại là trường hợp khác vì quy mô và nhân khẩu học của cộng đồng được xây dựng trước của nó. Hiện có hơn 33 triệu thành viên Pi Network và dự kiến sẽ sớm tăng gấp đôi. Tất cả các thành viên đã có trong cộng đồng này chẳng hạn như nhà sản xuất, nhà cung cấp, người bán lại, chủ sở hữu cơ sở hậu cần, nhà cung cấp dịch vụ, chuyên gia, dịch giả tự do có kỹ năng và người mua hoặc người tiêu dùng. Tất cả họ đều coi đồng Pi là nguồn của cải. Tất cả bọn họ đều muốn dùng Pi để mua những thứ mà họ mơ ước có được. Họ rất sẵn lòng cung cấp các dịch vụ và sản phẩm của mình với nhau để đổi lấy tiền Pi. Trên thực tế, đã có những công ty lớn quảng cáo sản phẩm của họ và sẽ chấp nhận thanh toán bằng Pi. Một người bán, người muốn số tiền Pi của mình tăng lên vì anh ta biết rằng giá trị của nó sẽ sớm tăng lên nên rất hào hứng chấp nhận tiền số Pi làm khoản thanh toán cho các sản phẩm hoặc dịch vụ của mình. Tất nhiên anh ấy cũng muốn giá trị khởi điểm lớn hơn cho đồng Pi vì anh ấy cũng là người mua hoặc người tiêu dùng. Một người mua cũng muốn giá khởi điểm lớn hơn để anh ta có thể mua những thứ mình muốn và để anh ta cũng có thể kinh doanh và sẽ không bị mất giá với Pi. Điều này có nghĩa là về nguyên tắc, tất cả mọi người trong mạng Pi đều là người bán, nhà cung cấp dịch vụ và người tiêu dùng. Tất cả họ đều có sự quan tâm rất lớn đến Pi, tất cả họ đều muốn giao dịch với nhau bằng Pi. Vì vậy việc còn lại duy nhất mà họ cần làm là thỏa thuận mức giá khởi điểm của Pi. Họ có thể chọn 100 đô la Mỹ, 314 đô la Mỹ hoặc 1.000 đô la Mỹ. Không gì có thể ngăn cản họ nếu họ đạt được sự đồng thuận. Do đó Pi không cần phải ICO, nhưng người ta cũng phải xem xét mức giá ban đầu lý tưởng của Pi. Bởi vì nếu nó quá thấp nó sẽ không thể khởi động nền kinh tế trong hệ sinh thái toàn cầu của nó và dự án sẽ thất bại. Nếu quá cao nó sẽ trở thành rào cản gia nhập của những người mới đến. 6. Thị trường sẽ quyết định giá của Pi. Thị trường vẫn là một yếu tố cho mức giá lý tưởng ban đầu, nhưng đó chỉ là thứ yếu. Tại thời điểm Pi bắt đầu được mua bán hoặc sử dụng trong các giao dịch, lực cung và cầu có hiệu lực. Thị trường mở bây giờ sẽ ảnh hưởng đến các biến động giá tiếp theo của nó, nhưng nó được đảm bảo sẽ tăng lên vì các hiệu ứng mạng của nó. Khi ra mắt Pi Network sẽ tạo ra tác động lớn nếu giá khởi điểm của nó cao. Vì những người bên ngoài cuối cùng sẽ thấy sự giàu có mà các thành viên Pi Network sẽ được hưởng số tiền Pi mà họ kiên nhẫn khai thác. Pi Network là một ngôi sao đang lên của tiền điện tử được đặc trưng bởi sự cởi mở và đổi mới. Tính năng này cho phép Pi có được các chiến lược tốt nhất để đạt được thành công tối đa trước khi Pi ra mắt công chúng. Video đến đây là kết thúc. Chúc các bạn thành công!